nhận, cảm nhận, cảm nhận. Anh em đâu đôn lách chỗ nào đấy, mấy con vợ này, anh em đôn lách đi nghe tiếng chuông như thế còn gì nữa. Đi ra để đừng con mẹ em kẹt luôn. Nhờn vậy. Đi mẹ vậy đứng ly biệt luôn. Con vợ ngáo à.